Nhiều người trẻ Việt thất nghiệp, ngại kiếm việc làm. Thất nghiệp 3 năm, không thiếu việc đâu, việc nhiều lắm, chẳng qua là chê thôi. Mình học bằng đại học xong cái mình bước ra mình làm lương thì còn thu cái công nhân nó thì bị nản lắm. Nơi mình muốn đến thì mình không được liên hệ, nơi mình không muốn đến thì vẫn được gọi. Vì sao lại như vậy? Do cái sự từ chối nhiều dẫn đến tâm lý mình nó bị chán nản. Đâu sợ thất nghiệp đâu, ý là thất nghiệp về lúc nào cũng có ba mẹ nuôi. Thiên Ngọc 26 tuổi quê Bình Thuận thừa nhận tốt nghiệp đại học đã 3 năm nhưng số ngày đi làm bằng không. Ngọc chưa từng nộp đơn xin việc ở bất kỳ đâu. Năm 98 mà kinh nghiệm chuyên ngành của mình là bằng con số không tròn chỉnh. Xong rồi kinh nghiệm ngành khác nó cũng chưa tới số 1 nữa. Năm mình tốt nghiệp là năm 2021, nhưng mình bị trễ 1 năm. Mình học là chuyên ngành công nghệ may. Mình đi thực tập xong mình thấy là bé ngành may quá. 6 giờ dậy xong rồi bắt đầu 7 giờ đi làm, xong rồi bắt đầu 5 rưỡi chiều về, nghỉ ngán quá không muốn đi làm chuyên ngành nữa. Rồi sẵn về quê luôn. Mẹ hỏi là ủa tính khi nào đi làm? Xong mình cứ kêu từ từ á. Đang giữa năm này, cuối năm này chắc là không ai tuyển đâu. Xong bảo là thôi đợi qua Tết, ăn Tết xong rồi hẳn đi. Ăn Tết xong bảo ôi người ta đi làm hết rồi, mới có mùng mấy Tết rồi kêu đi vô Sài Gòn sao ngán vậy. Thôi ở chơi thêm 1-2 tháng nữa, ở đến 3 năm luôn. Cái CV mình có làm mình cũng không nộp luôn. Thiên Ngọc nói cầm tấm bằng cử nhân mà nhận mức lương như công nhân nên không cam chịu, thà thất nghiệp còn hơn. Không thiếu việc đâu, việc nhiều lắm, chẳng qua là chê thôi. Tốt nghiệp đại học ra trường xong rồi đi làm công việc 7 triệu một tháng, không muốn làm bạn. Target của mình 10 triệu thôi. Cũng học cái trường đại học gọi là có tiếng đồ ngon nghẻ, chê không chịu làm ở quê đâu. Lên Sài Gòn thì cũng không dám đi làm, sợ là kiểu không có kinh nghiệm, không bằng người ta. Kiểu đó ra mức lương nghe nó mắc cười. Mình bị nghi ngờ về bản thân mình á, xong bây giờ mình qua ngành khác chắc gì mình đã làm được không? Mình lỡ mình không thích nó mà mình theo nó rồi theo kiểu gì? Cứ ám ảnh cái kiểu là phải là công việc nào đó mà chính thức, có hợp đồng, có bảo hiểm đàng hoàng thì mới gọi là đi làm á, còn lại những cái khác cũng chỉ gọi là tạm bỡ thôi á. Mình sợ đi làm lắm nha. Mình sợ một cái áp lực là mình sợ mình làm không được. Kiểu cảm giác mình ở dưới đáy xã hội, mình không có tạo ra được cái giá trị gì trong 3 năm đó hết. Chả học thêm gì hết, kiểu vô dụng luôn á. Không dám ngồi lên mạng xã hội rồi, đúng kiểu loser. Theo Tổng cục Thống kê, tỷ lệ thất nghiệp của thanh thiếu niên từ 15 đến 24 tuổi trong 6 tháng đầu năm tăng 8%. So với các nhóm tuổi khác, tỷ lệ thất nghiệp ở thanh niên cao hơn gấp 3 lần. Nhân sự trẻ từ 15 tới 34 tuổi chưa sử dụng hết tiềm năng trên thị trường lao động Việt Nam. Nhóm này bao gồm những người thất nghiệp, thiếu việc làm và không tìm việc. Đầu tháng 10, trong cuộc họp báo thường niên tại Hà Nội, ông Phạm Hoài Nam, Vụ trưởng Vụ Thống kê Dân số và Lao động đặt vấn đề: thanh niên thì có rất nhiều cơ hội việc làm, tìm kiếm việc làm, nhưng tại sao thất nghiệp ở thanh niên vẫn ở mức cao? Vụ trưởng giải thích, ở đây là do họ không sẵn sàng làm việc, không tìm kiếm việc làm, tức là đang trong thời gian suy ngẫm, xem xét về hướng đi, hoặc đang trong thời gian tiếp tục nâng cao về trình độ. Đó là một trong những lý do dẫn đến tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên ở Việt Nam vẫn ở mức cao so với một số nước trong khu vực. Lương Minh, 30 tuổi ở Hà Nội cũng là điển hình trong số này. Từng làm sale online cho một công ty nước ngoài, nhưng đầu năm mất việc trong đợt cắt giảm nhân sự. Khi mới thất nghiệp, ngày nào Minh cũng tìm việc, nhưng nơi muốn vào thì không thấy gọi, nên dần nản chí. Hiện Minh dừng hẳn kế hoạch tìm việc và chờ sang năm sau. Bắt đầu từ tháng 1 2024, lay off hàng loạt ấy. Giai đoạn mà mình mới nghỉ, tâm lý mình hơi bị cảm thấy lo lắng. Mình sẽ vẫn xài CV ở các trang tuyển dụng luôn. Nơi mình muốn đến thì mình không được liên hệ, nơi mình không muốn đến thì vẫn được gọi. Thử chắc được 2-3 nơi rồi, nhưng mà sau đấy thì thấy bản thân cũng chưa phù hợp lắm, nên mình có làm một thời gian mình lại nghỉ. Thường thì mình sẽ làm hết cái thời gian thử việc của mình. Công việc mình làm thời gian ngắn ấy, nó cảm giác như cái rớt cái bóng của mình ấy, mình không vượt qua được điều đấy thì mình bắt đầu vẫn tìm job thôi, nhưng nó không còn quyết liệt như trước, kiểu gần cũng cuối năm rồi ấy. Thế nên mình quyết định là dừng hẳn lại. Thì mình nghĩ là năm sau thì mình sẽ quay lại thị trường lao động. Nếu ai hỏi tình hình công việc, Lương Minh nói là mình làm tự do, bán hàng online để qua chuyện. Thì mình cũng bị áp lực một chút, kiểu gia đình mình nghĩ là đến cái độ tuổi này ở nhà lâu như vậy, họ hàng mình họ vẫn sẽ hỏi mình về những cái câu hỏi đấy, thì mình cũng khá là ngại. Mình cũng chỉ trả lời qua loa thôi, như kiểu là hiện tại cháu cũng đang tìm việc, trộm vía nó vẫn ổn, hiện tại cháu bán hàng online thì thế thôi. Nhưng thực chất là cái đấy nó không thực tế. Mình may mắn là cái công ty cũ của mình ấy, lúc mà trước khi mình nghỉ ấy, thì
khi mà kết thúc hợp đồng ấy là mình sẽ được thanh lý hợp đồng, mình làm thêm cả hồ sơ thất nghiệp. Vài cái tháng mà mình có đi làm ở một vài nơi ấy, dù thử việc thì mình cũng có thu nhập, thế nên mình tích góp những khoản đấy duy trì được cái cuộc sống đấy, nên có thể nói là mình chấp nhận nó, mình chill với cái giai đoạn đấy. Vậy vì sao nhiều người trẻ ngại tìm việc? Theo người trẻ có hai nguyên nhân chính. Một là không gặp áp lực về kinh tế nên không sốt sắng tìm việc. Thiên Ngọc nói suốt 3 năm toàn bộ chi phí sinh hoạt dựa vào gia đình. Ba mẹ nuôi, trời ơi, 3 năm đó mình làm gì đâu. 7 giờ sáng mình sẽ dậy mình bán cà phê cho mẹ của mình, là tầm khoảng 9 giờ mình sẽ lăn ra mình ngủ, tới tầm trưa mẹ mình nấu cơm, dậy kêu mình ăn cơm đi, sau đó mình sẽ ngồi chơi game tới chiều hết. Tại vì ở nhà thì ba mẹ nuôi ăn rồi. Kiểu cuộc sống ở nhà nó bình yên tới mức mà nó làm cho mình quên đi cái thực tại. Tuổi trẻ thì còn bồng bột, xong suy nghĩ là nó chưa có gánh nặng tiền bạc á, đâu sợ thất nghiệp đâu. Mẹ mình kêu luôn á, ngay từ đầu nếu mà mình bước ra đường mình đi làm có dư thì mình hẳn đi, còn nếu mà đi làm mà mình chỉ đủ nuôi sống bản thân thôi thì ở nhà mẹ nuôi cũng được. Đó là có người dắt đường cho làm biếng, thế là làm biếng theo luôn. Nguyên nhân thứ hai do liên tục gặp thất bại trong quá trình xin việc, nhiều người trẻ mất dần ý chí, rơi vào trạng thái thả trôi. Lương Minh nói kinh tế nó khó khăn quá, họ tìm quá nhiều, họ bị cái vòng lặp là họ bị từ chối quá nhiều, nên cái ý chí của họ ấy nó cần dần giảm đi, không vượt qua được cái điều đấy, và dần dần họ chấp nhận. Với những cái người trẻ hơn ấy, có thể họ nghĩ là tuổi tác nó không thành vấn đề và họ sẽ có nhiều cơ hội, và họ chấp nhận cứ từ từ sống chill thôi. Nên mình chấp nhận với điều đấy để tránh cái việc là bị từ chối nhiều và kiểu lỗ hổng kiến thức của mình không đáp ứng được nữa. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam, hiệu phó trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội nhận định, tâm lý sợ bị từ chối khiến người trẻ không dám đối diện với sự thật tìm việc. Có rất nhiều bạn bây giờ ấy là đang rất là mơ mộng về cái công việc, toàn chỉ nghĩ đến cái mặt màu hồng của nó thôi, còn bao nhiêu cái mặt tối của cái nghề đấy thì các bạn mới không được truyền thông. Thế cho nên là ra mà va phải cái công việc ấy, với rất nhiều những cái áp lực và những cái mặt trái của cái thị trường công việc ấy, làm cho các bạn ấy chùn bước và cuối cùng là các bạn ấy gọi là bỏ cuộc. Đến bây giờ thì thị trường lao động càng ngày càng rất là cạnh tranh, và vì vậy cho nên là những cái người trẻ mà không chịu tìm việc ấy, là cũng vì họ sợ là mình sẽ bị từ chối. Họ sống ở trong một cái ảo tưởng từ bé đến lớn là họ là cái người mà có thể kiểu như là thành công, là niềm tự hào của gia đình rồi thế này thế cả. Cuộc đời nó rất nghiệt ngã, họ sợ họ thấy rằng là họ thất bại và họ không làm hài lòng những người xung quanh. Thế là cuối cùng họ cũng ở nhà luôn. Họ viện cớ rằng là tại vì chả có cái việc nào nó xứng đáng với con cả, bằng cấp của con thế này, trình độ của con thế này mà con phải làm cái việc thế à. Ông cho rằng người trẻ phải đối diện với rất nhiều rủi ro, nhưng rủi ro lớn nhất là bị tụt hậu, bị loại khỏi thị trường lao động, đồng thời đặt ra một câu hỏi lớn với phía doanh nghiệp. Nếu mà các bạn ấy càng giữ cái tư duy như vậy thì các bạn càng mất đi cơ hội để phát triển kỹ năng, tích lũy kinh nghiệm và có thể trưởng thành. Thực tế ra là tuổi nó càng cao ấy, thì cái khả năng học tập nó càng giảm. Cái tuổi trẻ là cái tuổi đang năng động, đang học được, mà bạn lại không chịu đi làm, không chịu khổ một tí thì càng bỏ lỡ mất cái cơ hội tích lũy kinh nghiệm thôi. Mình càng không tham gia cái thị trường lao động, mình càng mất tự tin. Mình càng không tham gia thị trường lao động, mình càng mất định hướng. Bây giờ ấy, công nghệ thông tin và sử dụng AI nó đã đều có một cái khoảng cách so với thực tiễn rồi. Thế nếu mà bây giờ bạn cứ tiếp tục trì hoãn thì cái mức độ lạc hậu của các bạn ấy càng ngày càng nhiều hơn, và dẫn đến là không còn cái khả năng quay trở lại với một cái công việc làm được nữa. Bây giờ các quốc gia đều lo lắng là một cái thế hệ nằm dài, một cái thế hệ coi như là mặc kệ. Thế thì bây giờ là coi như là nhà sử dụng lao động nhé, đứng trước cái tư tưởng là thế hệ trẻ là thất nghiệp nhưng mà họ cũng không muốn làm việc nhé. Rất khó để tìm kiếm được các cái lao động phù hợp. Mà tìm kiếm lao động phù hợp xong rồi để duy trì để họ làm với mình, cam kết trung thành lâu dài cũng rất khó luôn. Thì bản thân là các doanh nghiệp không có nguồn nhân lực lao động chất lượng này, kinh tế của mình 7x thì cũng sắp sửa là coi như là già đến nơi rồi, thì những người trẻ lại trở thành những cái thế hệ phụ thuộc mà không tạo ra của cải, thì Việt Nam đến lúc dân số già thì làm thế nào? Thiên Ngọc nói sau 3 năm lười biếng, vừa mới lết thân tìm việc tháng trước nhưng liên tục bị các công ty từ chối. Cuối cùng Ngọc may mắn được nhận vào một doanh nghiệp nhỏ vì thiếu người, song phải nỗ lực gấp 3 lần người khác để giữ việc. Từ từ đi làm thì lúc đó muộn rồi, ai đâu nhận. Người ta nhìn vào số tuổi của bạn nhưng mà người ta thấy bạn không có kinh nghiệm, người ta auto cho bạn out luôn.
ứng tuyển vào cái vị trí mình không có kinh nghiệm. Cái lúc đó cái tự nhiên người ta bị thiếu người quá thì người ta mới nhận thôi. Ở lương thử việc hiện tại của mình đang là 8 triệu. Mình phải nỗ lực cấp 2, cấp 3 để mình học lại hết kiến thức từ đầu đến cuối. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, người trẻ cần thay đổi tư duy, chủ động lăn xả và dành thời gian hoạch định tương lai để không tạo gánh nặng cho gia đình và xã hội. Cái hướng nghiệp cho mình ấy, đấy là một cái vấn đề quan trọng. Hướng nghiệp đây là định hướng cho sự nghiệp của mình. Phải xác định được tất cả những cái mà năng lực và sở thích của mình để có thể chọn được một cái lĩnh vực mà mình có thể phát triển được cái nghề nghiệp một cách bền vững. Thế thì chúng ta cũng cần phải có một cái tư duy mở, chủ động và tích cực, tìm kiếm các cơ hội để trải nghiệm sớm về các cái ngành nghề. Ví dụ như là mình đi thực tập này, mình đi làm tình nguyện viên này, kết nối với các cái hiệp hội này, tham gia các mạng lưới những người làm nghề này, để chúng ta có được một cái hiểu sâu, cũng có một cái nền tảng kinh nghiệm và mở rộng các mối quan hệ để có thể là tìm kiếm được việc làm. Với những cái người mà đang thất nghiệp ấy, cái đầu tiên ấy là chúng ta lập lại cho mình một cái chân dung là bây giờ tôi muốn trở thành người thế nào, 5 năm nữa tôi muốn trở thành cái người thế nào, tôi có những cái thế mạnh gì có thể tận dụng, những công việc nào bây giờ tôi có thể thử trước mà phù hợp với năng lực, chuyên môn, sở thích và tính cách của tôi. Vậy thì bây giờ sẽ có những nhiệm vụ gì để đạt được cái mục tiêu đấy. Nhiệm vụ đầu tiên là chúng ta phải xây dựng kế hoạch. Thứ hai nữa là chuẩn bị một số hồ sơ, phải gửi một số những cái hồ sơ đi đến chỗ nào đấy, chuẩn bị sẵn sàng kỹ năng phỏng vấn hay là phải thuyết phục. Hãy bắt đầu bằng những cái gì đấy nhỏ và dễ thành công. Lương Minh cho biết đang tận dụng thời gian thất nghiệp để học kỹ năng, kiến thức mới để sớm có công việc tốt hơn trong tương lai. Hiện tại thì mình đã xem bản thân mình có thể mạnh về cái điểm nào và dành thời gian đào tạo, nâng cấp bản thân hơn về các cái kỹ năng chuyên môn để có thể tìm một cái vị trí nó phù hợp. Hiện tại thì mình đang tự học và cũng có tham gia một khóa học về content marketing. Phần nào thì đó cũng có thể là một cái hướng mới. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai.